Bài thơ Mưa trích sách giáo khoa tiếng Việt lớp 1, bộ Chân trời sáng tạo. Mưa, mưa rơi tí tách. Hạt trước, hạt sau. Không xô đẩy nhau. Xếp hàng lần lượt. Mưa vẽ trên sân. Mưa vàng trên lá. Mưa rơi trắng xóa. Bong bóng phập phồng. Mưa gọi chòi biết. Nở nụ xòe hoa. Mưa rửa sạch bụi. Như tôi lau nhà. Mưa rơi, mưa rơi. Mưa là bạn tôi. Mưa là nốt nhạc. Tôi hát thành lời. Tác giả Nguyễn Diệp.